peanut butter to my jelly. You can be the butterflies I feel in my belly. You can be the captain and I can be your first mate. You can be the chills that I feel on our first date. You can be the hero and I can be your sidekick. Hi. Xin chào mọi người. Chúc tất cả một ngày tốt lành. Chào mừng các bạn đã đến với nhóm Virus. Hello everyone. Have a good day. Welcome to our group Vietnam Virus. Có khả năng lan tỏa các kiến thức về các loại dịch bệnh nguy hiểm để từ đó nâng cao ý thức bảo vệ sức khỏe của chính mình và cộng đồng. Our ability is helping to spread the knowledge about severe diseases for everyone in order to upgrade the awareness to protect health of all and all community. Và bây giờ lần lượt có thành viên trong nhóm sẽ giới thiệu một số đại dịch đã và từng xảy ra trong lịch sử nhân loại. Chúng ta hãy cùng bắt đầu nào. And now, one after another, we will introduce some epidemics have happened in human history. Let's get started! The MERS virus has hit the headlines again. Let us familiarize ourselves with MERS and learn how we can protect ourselves and our loved ones. Virus đã trở lại trong Việt Nam một lần nữa. Chúng ta hãy cùng tìm hiểu về MERS và có biện pháp để có thể bảo vệ chính mình cùng với những người thân yêu. MERS, or Middle East Respiratory Syndrome coronavirus, was first reported in 2012 in Saudi Arabia. MERS cases have been reported in 25 countries with the Middle East and Asia. Triệu chứng của mắc MERS cộng đồng coronavirus đã được báo cáo lần đầu tiên vào năm 2012 tại Ả Rập Xê Út. Các ca nhiễm virus MERS đã được phát hiện ở 25 quốc gia gồm có Trung Đông và các nước châu Á. According to the World Health Organization, 449 have died of the deadly virus. Most MERS cases develop like this. Scientists do not know how long the virus sticks around in the body before showing symptoms. Theo Tổ chức Y tế Thế giới, 449 người đã tử vong vì đậu virus chín người này. Hầu hết các ca nhiễm MERS đều có sự trùng hợp và phát triển giống nhau. Các nhà khoa học không biết được virus đã xâm nhập vào cơ thể người trong thời gian bao lâu trước khi xuất hiện các triệu chứng. A patient in the United Kingdom showed symptoms of infection within 10 days. The first symptoms are fever and upper respiratory tract infection, as well as a cough similar to flu or common cold. Một bệnh nhân tại nước Anh đã xuất hiện các triệu chứng nhiễm trùng trong vòng 10 ngày. Các triệu chứng đầu tiên là sốt và một trên trùng đường ruột cũng như ho, đều tương tự như bệnh cúm hoặc các bệnh thông thường. The respiratory symptoms then worsen as the patient becomes more feverish, coughing up mucus and having trouble breathing. The patient contracts pneumonia. His lungs gets infected and will require hospitalization. Các triệu chứng của mắc sau đó trở nên tệ tệ hơn. Bệnh nhân sẽ thường hốt, sốt cao, ho ra rất dài và khó thở. Bệnh nhân nếu bị viêm phổi của người này sẽ bị nhiễm trùng và phải nhập viện điều trị ngay lập tức. Even under the care of doctors, respiratory symptoms continue to worsen. Most patients eventually require mechanical ventilation or advanced respiratory support. Thậm chí kể cả khi sự chăm sóc của các bác sĩ, những triệu chứng của mắc này vẫn không hề kiên nhẫn mà tiếp tục trở nên tồi tệ hơn. Cuối cùng hầu hết bệnh nhân đều phải thở lặng máy và được hỗ trợ không nâng cao. About 7 days after being hospitalized, the patient suffers kidney failure, along with other respiratory symptoms. The first patient to die of the MERS virus died 11 days after being admitted to the hospital. His death was deemed to be from progressive respiratory and renal failure. Khoảng 7 ngày sau khi nhập viện, bệnh nhân sẽ xuất hiện các triệu chứng suy thận cùng với các triệu chứng mất khóc. Người đầu tiên tử vong vì virus MERS thì sau 11 ngày nhập viện, nguyên nhân tử vong được cho là do suy hô hấp và suy thận cấp tính. Here's how you can protect yourself. If you are traveling and you recognize signs and symptoms of influenza-like illness, delay your travel or stay at home if you're not feeling well. Và đây sẽ là cách để bạn có thể tự bảo vệ chính bản thân mình. Trong khi dự tính đi du lịch, nếu nhận thấy các dấu hiệu và các triệu chứng giống như bị cảm cúm, hãy trì hoãn chuyến đi của bạn và an toàn để đảm bảo an toàn. Wash your hands with soap under warm running water for at least 20 seconds, and you will reduce your chance of getting sick. Avoid touching your eyes, nose, and mouth with your hands, as germs can easily be spread this way. Use alcohol-based hand sanitizer if soap and water are not readily available. It's a good idea to keep some with you in your pocket or purse when you travel. Người ta đặt xà phòng với bọt nước ấm trong ít nhất 20 giây, điều đó sẽ làm giảm khả năng bị nhiễm bệnh. Tránh chạm vào mắt, mũi và miệng người ta trong khi trong thời gian do xâm nhập virus này. Sử dụng chất khử trùng có cồn, có sẽ khi không có xà phòng và nước. Tốt nhất là bạn nên mang một ít ở trong túi hợp lý khi đi du lịch. If you are sick, cover your mouth and nose when you cough to reduce the spread of germs. If you use a tissue, remember to dispose of it as soon as possible.
wash your hands afterwards. Nếu bạn bị cúm, hãy che miệng và mũi khi ho để giảm sự lây lan của mầm bệnh. Nếu bạn sử dụng khăn giấy, hãy nhớ các loại cúm và sát khuẩn tốt và rửa tay ngay sau đó. There is no vaccine for the MERS. However, it is important to be up to date on all of your routine recommended vaccination. Be aware that the risk may be higher for persons with chronic medical conditions like diabetes and heart disease and will require medical care abroad. If you feel one of these symptoms, proceed to your nearest hospital for a swab test. Specimen samples will be sent to the Ministry of Health. Hiện nay không có vaccine phòng ngừa, tuy nhiên khi quan trọng là bạn cần phải cập nhật thường xuyên có loại vaccine khi được khuyến nghị. Hãy nhớ là những rủi ro có thể xảy ra cao hơn đối với những người có các bệnh tính như bệnh tiểu đường và bệnh tim mà cần điều trị sớm ở nước ngoài. Nếu bạn mắc một trong những triệu chứng trên, hãy đến ngay bệnh viện gần nhất để nhận mẫu xét nghiệm gọn và mẫu xét nghiệm này sẽ được gửi đến nước ngoài của y tế để kiểm tra. For almost a decade, scientists chased the source of a deadly new virus through China's tallest mountains and most isolated caverns. Trong gần 10 năm, các nhà khoa học đã truy tìm nguồn gốc của một loại virus nguy hiểm chết người mới trên khắp những nơi thâm sơn cùng cốc ở Trung Quốc. They finally found it here, in the bats of Shitao Cave. The virus in question was a coronavirus that caused an epidemic of severe acute respiratory syndrome, or SARS, in 2003. Cuối cùng, họ đã tìm ra nó trên các con voi sống trong động Sito. Đó là một chủng virus corona gây ra hội chứng hô hấp cấp tính nặng, gọi tắt là SARS vào năm 2003. Coronaviruses are a group of viruses covered in little protein spikes that look like a crown, or corona in Latin. Virus corona là một nhóm các virus có vỏ ngoài gồm nhiều gai protein trong giống phương miệng mà trong tiếng Latin được gọi là corona. There are hundreds of known coronaviruses. 7 of them infect humans and can cause disease. The coronavirus SARS-CoV causes SARS, MERS-CoV causes MERS, and SARS-CoV-2 causes the disease COVID-19. Hàng trăm chủng virus corona đã được phát hiện ra, trong đó có 7 chủng là có thể gây bệnh ở người, chủng SARS-CoV gây dịch SARS, chủng MERS-CoV gây dịch MERS và chủng SARS-CoV-2 gây ra dịch bệnh COVID-19. Of the 7 human coronaviruses, 4 cause colds, mild, highly contagious infections of the nose and throat. 2 infect the lungs and cause much more severe illnesses. The 7th, which causes COVID-19, has features of each. It spreads easily, but can severely impact the lungs. 4 trong 7 chủng virus corona gây bệnh ở người chỉ là virus cảm lạnh, bệnh lý nhiễm trùng mũi họng nhẹ nhưng mà dễ lây. 2 chủng khác tác động lên phổi với những triệu chứng nghiêm trọng hơn. Chủng virus còn lại, chủng số 7, gây ra COVID-19 và có cả hai đặc điểm trên, vừa dễ lây vừa có thể gây tổn thương phổi nặng. When an infected person coughs, droplets containing the virus spray out. The virus can infect a new person when the droplets enter their nose or mouth. Coronaviruses transmit best in enclosed spaces where people are close together. Các giọt nước bọt chứa virus sẽ văng ra khi người nhiễm ho. Virus lây sang người khác khi những giọt nước này lọt vào mũi hoặc miệng của họ. Virus corona lây lan nhanh nhất ở những nơi có không gian kín, nơi mà nhiều người ở gần nhau. Cold weather keeps their delicate casing from drying out, enabling the virus to survive for longer between hosts, while UV exposure from sunlight may damage it. Thời tiết lạnh giúp lớp vỏ nhạy cảm của virus không bị khô, nhờ vậy mà virus tồn tại lâu hơn khi lây lan được các vật chủ, trong khi tia cực tím từ ánh sáng mặt trời có thể phá hủy lớp vỏ đó của virus. These seasonal variations matter more for established viruses, but because no one is yet immune to a new virus, so many potential hosts that it doesn't need ideal conditions to spread. Thay đổi thời tiết theo mùa sẽ giúp hạn chế các loại virus đã xuất hiện trước đó, nhưng vì chưa ai miễn dịch được với loại virus mới này nên nó vẫn có thể làm nhiều người mắc phải, bất chấp điều kiện lây nhiễm không thuận lợi. In the body, the protein spikes embed in the host cells and fuse with them, enabling the virus to hijack the host cell's machinery to replicate its own genes. Trong cơ thể, các gai protein bám vào các tế bào của vật chủ để hợp nhất. Qua
Qua đó, virus kiểm soát bộ máy, tế bào của vật chủ để tạo bản sao mọi gen của chính nó. Coronaviruses store their genes on RNA. All viruses are either RNA viruses or DNA viruses. RNA viruses tend to be smaller, with fewer genes, meaning they infect many hosts and replicate quickly in those hosts. Các virus corona lưu bộ gen trên RNA. Tất cả các loại virus được chia thành hai nhóm lớn là virus RNA hoặc virus DNA. Virus RNA thường nhỏ và ít gen hơn, vì thế chúng lây lan sang nhiều vật chủ và nhân bản rất nhanh. In general, RNA viruses don't have a proofreading mechanism, whereas DNA viruses do. So, when an RNA virus replicates, it's much more likely to have mistakes called mutations. Nhìn chung, nhóm virus RNA không có cơ chế đọc sửa, trong khi nhóm virus DNA thì có, nên trong quá trình nhân bản virus RNA, nhiều khả năng sẽ tạo ra các bản lỗi hay còn gọi là đột biến. Many of these mutations are useless or even harmful, but some make the virus better suited for certain environments, like a new host species. Hầu hết số đột biến này là vô dụng hoặc thậm chí gây hại, nhưng một số đột biến lại giúp virus thích nghi tốt hơn ở môi trường nhất định, như trên một số loài vật mới. Epidemics often occur when a virus jumps from animals to humans. This is true of the RNA viruses that cause the Ebola, Zika, and SARS epidemics, and the COVID-19 pandemic. Dịch bệnh này thường xảy ra khi virus truyền từ động vật sang người. Điều này đúng với các loại virus RNA đã gây ra các bệnh như là Ebola, Zika, SARS, cũng như là đại dịch toàn cầu COVID-19. Once in humans, the virus still mutates, usually not enough to create a new virus, but enough to create variations or strains of the original one. Khi ở trong cơ thể người, virus vẫn tiếp tục đột biến, thường thì không đủ để làm xuất hiện virus mới, nhưng đủ để tạo nên các biến thể hoặc chủng mới từ chính bản gốc. Coronaviruses have a few key differences from most RNA viruses. They're some of the largest, meaning they have the most genes. That creates more opportunity for harmful mutations. So với hầu hết các virus RNA, nhóm virus corona có vài khác biệt nổi bật. Chúng là một trong những loại lớn nhất, đồng nghĩa với việc có nhiều gen nhất. Cũng vì vậy mà đột biến có hại càng dễ xuất hiện hơn. To counteract this risk, coronaviruses have a unique feature, an enzyme that checks for replication errors and corrects mistakes. This makes coronaviruses much more stable, with a slower mutation rate than other RNA viruses. Nhóm virus corona có một đặc tính độc đáo để khắc phục được nhược điểm này. Đó là một loại enzyme có khả năng kiểm tra và sửa lỗi trong quá trình nhân bản. Nhờ vậy mà nhóm virus corona ổn định hơn nhiều khi tốc độ đột biến chậm hơn so với các virus RNA khác. While this may sound formidable, the slow mutation rate is actually a promising sign when it comes to disarming them. After an infection, our immune systems can recognize germs and destroy them more quickly if they infect us again, so they don't make us sick. Thoạt nghe thì có vẻ khó khăn cho chúng ta, nhưng chính tốc độ đột biến chậm là nhân tố hứa hẹn giúp ta vô hiệu hóa nhóm virus này. Sau mỗi lần nhiễm thì hệ miễn dịch có thể nhận diện mầm bệnh và tiêu diệt chúng nhanh hơn trong trường hợp tái nhiễm, vậy nên ta sẽ không bị bệnh. But mutations can make a virus less recognizable to our immune systems and therefore more difficult to fight off. They can also make antiviral drugs and vaccines less effective because they're tailored very specifically to a virus. That's why we need a new flu vaccine every year. The influenza virus mutates so quickly that new strains pop up constantly. Virus đột biến sẽ khó bị hệ miễn dịch bắt bài, dẫn đến khó tiêu diệt hơn. Không những thế, chúng còn khiến thuốc chống virus và vaccine kém hiệu quả đi vì các loại chế phẩm y tế chỉ tương ứng với một loại virus cụ thể. Đó là lý do chúng ta cần vaccine cúm mới mỗi năm. Virus cúm đột biến quá nhanh đến mức chúng mới liên tục xuất hiện. The slower mutation rate of coronaviruses means our immune systems, drugs, and vaccines might be able to recognize them for longer after infection, and therefore protect us better. Still, we don't know how long our bodies remain immune to different coronaviruses. Tốc độ đột biến của nhóm virus corona càng chậm, nghĩa là hệ miễn dịch, thuốc và vaccine có thể tiếp tục nhận ra virus trong thời gian lâu hơn sau mỗi lần nhiễm và từ đó bảo vệ chúng ta tốt hơn. Dù vậy, chúng ta chưa biết cơ thể mình miễn dịch với các dòng virus corona trong bao lâu. There's never been an approved treatment or vaccine for a coronavirus.
We haven't focused on treating the ones that cause colds. And though scientists began developing treatments for SARS and MERS, the epidemics ended before those treatments completed clinical trials. Hiện chưa có biện pháp hay vaccine nào được chấp nhận. Chúng ta chưa để tâm nghiên cứu các loại corona gây cảm lạnh, và tuy rằng các nhà khoa học đã bắt đầu phát triển biện pháp chữa SARS và MERS, thì các dịch này lại biến mất khi mà biện pháp chưa kịp hoàn thành thử nghiệm lâm sàng. As we continue to encroach on other animals' habitats, some scientists say a new coronavirus jumping to humans is inevitable. But if we investigate these unknowns, it doesn't have to be devastating. Với việc ta tiếp tục xâm lấn môi trường sống của các loài vật khác, giới khoa học bảo đảm rằng chính điều đó sẽ làm xuất hiện dòng virus corona mới lây sang người. Dù vậy, chúng ta vẫn có thể hạn chế thảm kịch đó bằng việc bắt tay nghiên cứu để hiểu được chúng hơn. For this month, I made no money. Tháng này, tôi đã không kiếm được tiền. I feel like people here are freaking out less than in Australia. Tôi cảm thấy rằng mọi người ở đây bị hoảng loạn hơn ở Úc. To be honest, I think I feel much more safe here than anywhere else in the world right now. Thành thực mà nói, ở đến lúc này, tôi cảm thấy không còn hơn bất cứ nơi nào khác trên thế giới. Since coronavirus, there is the lockdown, so now I'm out of job. Đã có lần cửa từ lúc dịch corona bùng phát, vì thế mà hiện tại tôi đã thất nghiệp. There's always positive and negative in everything, and I think for now it's pretty positive. Mọi thứ ở đây luôn luôn có mặt tích cực và tiếp tục song hành, và đã nên tôi nghĩ hiện tại đã khá tích cực. I want my life back. Tôi muốn cuộc sống quay trở lại như trước đây. Hà Nội và Sài Gòn vào cuối năm bắt đầu thực hiện chỉ thị 15 của chính phủ nới lỏng hơn chỉ thị 16. Hướng dẫn chuyển dịch tại các xã hội 22 ngày. We had to go into isolation for about 2 weeks before the official lockdown came. So I've been in isolation now for 4 weeks, I think. The world's affected and the city's closing, and yeah, it's inconvenient that we can't go and do the things that we normally do. Chúng tôi phải cách ly trong vòng 2 tuần từ lúc lần đóng cửa cộng đồng được tiến hành. Vì vậy, tôi nghĩ bản thân đã cách ly 4 tuần, cả thế giới bị ảnh hưởng và cả thành phố phải linh hoạt đóng cửa. Đó thật rất bất tiện vì chúng tôi không thể ra ngoài và làm một điều mà thường ngày tôi làm. I wouldn't say it's like the rest of the world, where everyone really is staying at home. I know it's very frustrating for everyone to be staying at home, but at the end of the day, you know, we're helping each other by staying at home. Tôi không nói đây là lúc mà cả thế giới nghỉ ngơi bằng việc cách ly tại nhà. Tôi biết thực sự rất nhàm chán cho mọi người khi phải liên tục ở nhà, nhưng thực ra chúng ta đang giúp người khác bằng việc ý thức cách ly tại nhà đó. Nhiều cựu doanh nghiệp người nước ngoài ở Sài Gòn cũng bị ảnh hưởng bởi đợt dịch này. I would say about the time when they decided to close the bar, then people started to get very scared and to come less to the restaurant also. Tôi đang nói về những khoảng thời gian mà chúng tôi thực hiện đóng cửa quán bar. Sau đó thì mọi người bắt đầu trở nên sợ hãi và cùng tìm đến từ các nhà hàng hơn. I was under contract, was what was giving me a visa. So the biggest thing would be that I lost that position. Tôi đã có cùng hợp đồng với nơi có trách nhiệm cấp visa cho mình. Vì vậy, vấn đề lớn nhất hiện giờ là tôi không thể tiếp tục hoạt động để mượn visa. Before, I had a lot of works every week in a lot of bars and clubs. During the corona, just helping a friend in his restaurant. Trước đây, tôi có rất nhiều việc phải làm vào hàng tuần trong quán bar và các câu lạc bộ. Trong suốt mùa dịch, tôi chỉ có thể để ủng hộ nhà hàng của một người bạn. I had a tattoo shop and my tattoo shop was very busy, but it has been quiet for 2 months, and I have to close it for 1 month now. 2 months ago, when I started to get less customer, I got another job in a bar, but it got closed after 2 weeks. They closed all the bars, so now no more work. Tôi có một cửa hàng xác mình và nó rất đông khách, nhưng trong khoảng 2 tháng nay, nó trở nên khá vắng và hiện giờ tôi phải đóng cửa hàng 1 tháng. Từ 2 tháng trước, khi khách hàng càng ít dần, tôi đã nhìn thấy rất nhiều công việc ở quán bar. Nhưng kể từ đó, quán bar đóng cửa sau 2 tuần. Không chỉ trên chỗ tôi mà tất cả những quán khác đều phải đóng cửa. Vì vậy, hiện tại tôi rất nhiều
hiện được là việc này. Tuy nhiên, việc đóng cửa lại giúp Việt Nam kiểm soát cái lượng khách có hiệu quả hơn. For the economy, it's a really bad thing. I do see that the community is still trying to help the poor, people that are less fortunate than us. So I do like how people are try to come together and help the less fortunate. I wouldn't say no worries. I think the Vietnamese government did an amazing job. They put in measures straight from the start. If you look at other countries in the world, they're not so lucky as us. Đối với kinh tế thì đây gọi là mục tiêu tồi tệ. Tôi nhìn thấy cộng đồng vật cố gắng giúp đỡ những người nghèo khó, họ kém may mắn hơn chúng ta. Vì vậy, tôi thích cách mọi người cùng nhau chung tay để giúp đỡ những người kém may mắn hơn đó. Tôi sẽ không thể nói rằng là bản thân không lo lắng, nhưng họ thật chính quyền Việt Nam đã làm rất tốt công việc của mình. Họ đưa ra các giải pháp ngay từ lúc đầu, để bằng nhìn vào các quốc gia khác trên thế giới thì họ cũng may mắn hơn chúng ta. Việt Nam đã trải qua 7 ngày mà không có một ca nhiễm nào, chỉ đối với trong tổng số 268 ca vẫn đang được điều trị. Mặc dù có sự gián đoạn trong cuộc sống của mọi người, nhưng những người nước ngoài như chúng tôi vẫn có cái nhìn lạc quan về tương lai. I realize what is more important for me is that the people that I love are safe and the rest is not very important, I think. Tôi nhận ra rằng điều quan trọng nhất của tôi hiện giờ là những người tôi yêu thương được an toàn, và sự gián đoạn mà hiện tại tôi đang gặp phải không phải thực sự là quan trọng được. Yeah, maybe now we appreciate more the simple things. Vâng, có lẽ bây giờ chúng ta nên trân trọng nhiều hơn những thứ giản đơn xung quanh mình. I have a feeling that people will be more thoughtful and caring about themselves and about their community. Tôi có cảm giác rằng mọi người sẽ trở nên cẩn trọng và có tâm chăm sóc bản thân và cộng đồng nhiều hơn. All we can do is keep ourselves well and keep ourselves healthy and look for other opportunities. And I think humans are very resilient. We'll totally find a way. Tất cả những gì chúng ta có thể làm là để cho bản thân thực sự khỏe mạnh và tìm kiếm những cơ hội khác. Đồng thời, tôi nghĩ con người rất kiên cường, chúng ta sẽ hoàn toàn cùng có cách để nhận được vấn đề này. Một dịch bệnh đã vượt quá tầm kiểm soát. Đáng sợ hơn dịch bệnh S, dễ lây nhiễm và có tỷ lệ tử vong lên tới 90%. Đang bùng phát tại châu Phi, có nguy cơ lan rộng và trở thành đại dịch trên toàn thế giới. Đó là bệnh Ebola. Virus Ebola được phát hiện năm 1976 tại Congo. Virus đã lây nhiễm cho 2.400 người và gây ra cái chết cho khoảng 800 người tại 11 quốc gia châu Phi vào thời điểm đó. Đầu năm 2014, Ebola bắt đầu bùng phát tại Guinea và nhanh chóng lan sang các nước láng giềng Liberia, Sierra Leone và Nigeria. The virus infected 2,400 people and caused 800 deaths in 11 African countries at the time. In early 2014, Ebola began to erupt in Guinea and quickly spread to neighboring countries, Liberia, Sierra Leone, and Nigeria. Tính đến thời điểm hiện tại, bệnh không có xu hướng thuyên giảm và đã vượt quá tầm kiểm soát của các cơ quan chức năng. Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, tính đến ngày 5 tháng 8, có 1.603 trường hợp mắc bệnh với 887 ca tử vong. Chỉ sau đó một ngày, số người mắc bệnh đã lên tới 1.700 và số tử vong lên tới 900 người. According to statistics of the World Health Organization, as of August 5th, there were 1,603 cases with 987 deaths. Just one day later, the number of infected people reached 1,700 and the number of deaths reached 900. Cái virus Ebola nó có thời gian ủ bệnh từ 2 đến 21 ngày. Virus Ebola có thể lây trực tiếp từ động vật bị nhiễm virus Ebola hoặc từ người bị nhiễm virus Ebola có thể lây trực tiếp sang cho người lành qua đường máu, đường nước bọt
đường các cái dịch cơ thể, ví dụ dịch nước tiểu, phân. Ebola virus has an incubation period from 2 to 20 days. This virus can be spread directly from animals or people infected with the Ebola virus to healthy people through blood, saliva, or body fluids. Ebola là căn bệnh vô cùng nguy hiểm. Bệnh diễn biến nhanh, gây xuất huyết nặng và nhanh chóng dẫn tới tử vong. Khi mà virus Ebola xâm nhập vào cơ thể con người thì nó sẽ gây tổn thương ở hệ thống tuần hoàn. Một là nó gây ra cái tình trạng huyết khối, tức là nó sẽ hình thành những cái cục huyết khối và có thể nguy cơ gây ra tắc mạch, gây chảy máu ở trong các tạng, trong ổ bụng, hoặc là chảy máu bằng não, màng phổi, màng ngoài tim. Trên da thì nó xuất hiện cũng có dấu hiệu tắc mạch và gây những tổn thương bọng máu trên da. Ebola is a dangerous disease. The disease progresses rapidly, causing severe fever and leads to death. When the Ebola virus enters the human body, it prevents the circulatory system. It makes thrombosis, which can cause a strong blockage, internal bleeding, abdominal cavity, or miniature pleural or pericardial bleeding. It also damages blistering inflammation on the skin. Hiện tại vẫn chưa có vaccine phòng bệnh và chưa có thuốc đặc trị cho căn bệnh này. Chính vì vậy, mỗi chúng ta nên chủ động phòng tránh bệnh bằng các biện pháp: giữ gìn vệ sinh cá nhân, không giết mổ động vật nghi ngờ nhiễm bệnh, ăn chín, đặc biệt là thịt và tiết động vật. Currently, there isn't any preventive vaccine or treatment for this disease. Therefore, each of us should actively prevent disease by measures. Firstly, keeping personal hygiene. Second, do not slaughter animals suspected of being infected. Third, eating food, especially meat and animal blood. Nếu có những biểu hiện sốt đột ngột, đau họng, kèm tiêu chảy lâu ngày không khỏi, cần tới ngay cơ sở y tế để khám và xét nghiệm kịp thời. Hãy nâng cao nhận thức về Ebola để cứu mình khỏi căn bệnh nguy hiểm này. The next, if there are certain manifestations of fever, sore throat, and long-lasting diarrhea, it is necessary to have facilities for examination and testing immediately. Finally, raise awareness about Ebola to save yourself from dangerous disease. Trên đây là một số đại dịch đã có tầm ảnh hưởng nghiêm trọng đến toàn cầu và trên hầu hết mọi lĩnh vực kinh tế, y tế, chính trị và xã hội. There are some epidemics that have serious impacts on the global in fields such as health, economy, politics, society. Vì thế, mỗi người trong chúng ta cần phải tự chủ động nâng cao nhận thức về các vấn đề sức khỏe, về vệ sinh an toàn thực phẩm và rèn luyện thể dục thể thao mỗi ngày. Điều này không chỉ giúp bảo vệ sức khỏe của chính bạn mà bảo vệ chính gia đình bạn và cộng đồng. Therefore, each of us needs to improve awareness of health issues, food hygiene and safety, physical training and sports. This will not only protect yourself but also your family and society. Thank you for watching. Hope you all enjoy our video. So now, our team, Virus, goodbye!